Lễ hội Vu Lan đã đến rồi, lòng người hiếu tử vẫn đầy vơi, nhớ ơn cha mẹ như trời biển, đền đáp ân sâu đến trọn đời. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đại Hiếu Mục Hiền Liên Bồ Tát Bát Đại Chứng Minh. Cứ mỗi độ nhìn lá vàng rơi lác đác, gió mùa thu nhẹ nhẹ thổi đưa, những áng mây cô đơn bay về chân trời vô định. Đó là lúc báo hiệu cho chúng ta biết mùa Vu Lan đã về. Lòng bồi hồi xao xuyến nghĩ đến mẹ cha, hai vai con mang nặng từ vô lượng kiếp rồi. Ơn cha và nghĩa mẹ lặng hợp biển luân hồi. Thật vậy, chúng ta vẫn biết sinh ký tử quy, có hợp rồi tan định lực ngàn thu ấy, nhưng vẫn không sao tránh khỏi sự xúc động nghẹn ngào khi nhìn thấy đóa hoa trắng được cài lên vai áo cho những người con mất mẹ. Là màu trắng tang thương, màu hoa buồn tủi, màu cô đơn da diết nhớ mẹ cha. Rồi những vong linh, những người đã khuất ở nơi nào bên kia thế giới, có được thảnh thơi chăng, hay bị đọa đày trong cảnh khổ lao lung? Chiều nay theo dấu Mục Kiền Liên, ta muốn tìm ra bóng mẹ hiền. Chiếc nhạn tung trời theo biển gió, mùa thu mang nặng nỗi chung chuyên. Nhân mùa Vu Lan báo hiếu, với cùng nhịp mõ hồi chuông, lời kinh nguyện cầu nói lên nỗi lòng con trẻ, với ý nguyện thiết tha xin gửi về mẹ.